Anh trai tôi phát hiện được một chiếc nhẫn đặc biệt. Nó có thể giúp giao dịch vật phẩm với người ở thế giới khác. Anh ấy dùng hàng giả thay thế hàng thật, dùng thuốc bỏ đi để giao dịch, giúp cả gia đình cổ đại thăng cấp. Kết quả là khiến người ta tan cửa nát nhà. Sau khi nếm trải lợi ích, anh ấy lại muốn dùng chiêu cũ. Tôi khuyên anh ấy tuân thủ quy tắc giao dịch, nhưng anh không nghe. Cuối cùng sự việc bị bại lộ. Anh trai tôi sắp phải chịu hình phạt vì xáo phạm quy tắc. Để xoa dịu cơn giận, anh ấy giao tôi như một món đồ để bồi thường cho người khác, khiến tôi bị đối xử tàn nhẫn và trở nên tàn tật. Khi mở mắt ra, tôi đã được quay lại ngày anh tôi chuẩn bị giao dịch. Wow, cuối cùng tôi cũng có thể giao dịch vật phẩm với người ở thế giới cao cấp. Không uổng công tôi bỏ bao nhiêu công sức suốt thời gian qua, giao dịch với đám cổ đại ngu ngốc đó, để nâng cấp bản thân. Con trai mẹ đúng là giỏi. Nhìn hai người họ, tôi chỉ biết cười lạnh. Họ coi những người cổ đại là kẻ ngốc để lợi dụng. Nhưng đâu biết rằng, người ở thế giới cao cấp cũng coi họ như vậy. Anh tôi và mẹ tôi hào hứng mở hệ thống để chọn đối tượng giao dịch. Họ tìm được một người có vẻ ngốc nghếch và giàu có. Anh tôi lập tức liên hệ với người đó. Người kia đến từ một thế giới có công nghệ cực kỳ phát triển. Nhưng đổi lại, ở thế giới đó, rau tươi trở thành thứ hiếm hoi. Thực vật gần như biến mất. Vì vậy, người đó đề xuất dùng loại dược phẩm thần kỳ để đổi lấy rau tươi từ anh tôi. Loại dược phẩm này uống vào có thể trẻ hơn 5 tuổi ngay lập tức. Con trai, mau đồng ý với người ta đi. Vì đây là lần giao dịch đầu tiên, nên số lượng giao dịch lần này không nhiều. Anh tôi vừa đồng ý giao dịch được 1 giây, thì ngay lập tức sai bảo tôi mau ra chợ nhặt mấy lá rau héo mà người ta bỏ đi. Đi nhanh, anh nha, chúng ta nên tuân thủ quy tắc giao dịch. Dù sao, lần này đối tác là người ở thế giới cao cấp. Nếu bị phát hiện chúng ta làm hàng giả, hậu quả sẽ không lường được đâu. Mày đúng là nhát gan. Làm gì cũng không nên chuyện. Rủi ro càng lớn, lợi nhuận càng cao. Mấy người đó bình thường có rau đâu mà ăn. Dù tốt hay xấu họ cũng chẳng nhận ra. Tôi gật đầu đồng ý. Nhưng để tránh lặp lại bi kịch ở kiếp trước, tôi chạy ra chợ, chọn những loại rau tươi ngon nhất để mang về. Con nhỏ này, cánh cứng rồi hả? Không phải bảo mày nhặt rau hỏng trên đất à? Mấy loại rau này cất vào tủ lạnh, để dành cho anh mày ăn. Mẹ, nghe con nói đã. Lần này mình chuẩn bị đồ thật tốt. Lần sau họ còn muốn giao dịch với mình. Khi đó, mình có thể nhân cơ hội, yêu cầu họ cung cấp công nghệ tiên tiến. Có công nghệ rồi, chúng ta sẽ không phải sống trong căn nhà chật hẹp này nữa. Dù sao, mấy loại rau héo úa này cũng chẳng đủ để kéo anh con vào đường cùng. Ảnh hưởng lớn nhất cũng chỉ là bị tịch thu chiếc nhẫn thôi, hoặc bồi thường một chút tổn thất. Như vậy thì không đáng là gì với con cả. Con cần phải tận dụng cơ hội giao dịch tiếp theo để đưa anh ấy vào đường cùng. Mẹ tôi bị thuyết phục. Ba cùng anh tôi bàn bạc một lúc và đồng ý với ý kiến của tôi. Sau khi giao được giao dịch qua, bên kia vô cùng hài lòng. Ngay tại chỗ đã đặt thêm một giao dịch khác với anh tôi. Tôi cần cậu tín cho tôi một người. Ông cần một người để làm gì? Việc này không cần cậu quan tâm, vì bên kia không đồng ý giao công nghệ tiên tiến cho chúng tôi, mà chỉ muốn trao đổi bằng thuốc. Do đó, anh tôi đã chặn liên lạc với người đàn ông đó. Khi anh định dạy dỗ tôi, anh bất ngờ phát hiện mẹ tôi trẻ ra rất nhiều. Từ một phụ nữ trung niên già nua, bà biến thành một người phụ nữ trẻ tuổi, chỉ khoảng 30. Anh tôi như nhìn thấy một cơ hội làm giàu khổng lồ. Anh lập tức bỏ chặn người đàn ông kia và đồng ý với yêu cầu giao dịch của ông ta. Sau đó, anh liên tục nhìn chằm chằm vào tôi, như đang tính toán cách ra tay. Anh, chúng ta không thể làm việc phạm pháp. Tôi đọc tin tức thấy rằng DNA của lợn giống với con người đến 98%. Chúng ta có thể dùng thịt lợn để thay thế không? Cuối cùng, tôi nói thêm, sắp Tết rồi, giữ gìn sức khỏe đấy. Đừng quên thích video nhé. Anh tôi đã tìm được một chiếc nhẫn đặc biệt, có thể giao dịch đồ với những người từ thế giới cao cấp. Không ngờ bên kia vừa mở lời đã đòi thịt người. Gia Kỳ nói đúng. Mấy khác biệt nhỏ như vậy, người ở thế giới cao cấp chưa chắc nhận ra được. Nếu hỏi tới thì cứ nói ở thế giới nhỏ này, thịt người là như thế. Hơn nữa, thịt lợn dễ kiếm, còn tìm một người cho hắn thì rất khó có được. Nhỡ đâu sau này họ lại muốn tìm thêm người thì làm sao? Cũng hợp lý.
Anh ấy dùng đồ giả thay thế. Sau khi cúp máy, anh ấy trở nên vô cùng ngạo mạn. Theo phản xạ, anh liền nghĩ tới việc coi những người ở thế giới cổ đại dễ bị lừa gạt. Tôi thở phào nhẹ nhõm, rồi nhìn chị dâu với ánh mắt đầy thắc mắc. Bình thường chị ấy chẳng bao giờ thân thiết với tôi. Sao tự dưng lại đứng ra bênh vực tôi? Nhớ tới cây trầm gỗ mà chị luôn trân quý, một ý nghĩ bất chợt hiện lên trong đầu tôi. Chẳng lẽ chị có liên quan đến bà lão đã bị anh tôi hại chết? Sau khi anh tôi giao hàng qua, bên kia dường như không phát hiện ra đó là thịt lợn, mà lại yêu cầu thêm một lần giao dịch thịt người nữa. Anh tôi rất đắc ý, tưởng mình đã kiếm được món hời lớn. Nhưng anh không nhận ra rằng cơ thể mình đang gầy đi. Mẹ tôi thỉnh thoảng còn nói rằng dạo này trời nóng, anh Minh ăn uống kém, gầy đi cũng là chuyện bình thường. Tiền là của tôi. Sau khi giao dịch xong, dù bị đối xử tệ hại, nhưng tôi đã nhận ra sự thật của hệ thống. Khi giao dịch với người ở thế giới cao cấp, nếu người từ thế giới thấp cố dùng đồ giả để giao dịch, và trên cơ thể họ có hàng thật, hệ thống sẽ tự động lấy hàng thật để thay thế đồ giả. Vậy nên thứ mà anh tôi giao đi thực chất là thịt trên cơ thể anh ấy. Anh còn chưa kịp chính thức bán loại thuốc đó, thì trong nhà đã xảy ra biến cố. Giữa đêm khuya, tôi bất ngờ nghe thấy tiếng hét thất thanh từ phòng mẹ tôi. Gì thế này, nửa đêm mà mẹ làm sao thế? Mau lại đây xem này, con trai. Con xem thế này có vấn đề không? Sao tự dưng mẹ lại có nếp nhăn thế này? Dù vậy, làn da của mẹ vẫn rất mịn màng. Dù da mẹ tôi vẫn rất mịn màng, nhưng trên mặt lại xuất hiện rất nhiều nếp nhăn sâu, nhìn vừa kỳ lạ vừa bất thường. Mẹ tôi thầm chửi một tiếng, rồi vội vã liên lạc với người bên thế giới cao cấp đó. Nhưng người đó mãi không trả lời. Anh tôi tức điên lên, định báo cáo sự việc, nhưng bị chị dâu ngăn lại. Cuối cùng, ngày hôm sau, có phản hồi. Đây là tình trạng hiếm khi xảy ra. Chỉ cần uống thêm một liều thuốc nữa là có thể hồi phục như cũ. Mẹ tôi làm theo, và quả nhiên khuôn mặt trở lại bình thường. Da dẻ thậm chí còn đẹp hơn trước. Tôi thầm nhẹ nhõm trong lòng. Do lượng thuốc anh tôi có trong tay không nhiều, mỗi liều đều được dùng rất tiết kiệm, anh quyết định áp dụng chiến lược khan hiếm. Mỗi người chỉ được mua một liều. Nhờ hiệu quả rõ rệt trên mẹ tôi, những liều thuốc nhanh chóng được tranh mua đến gần hết. Dì tôi dẫn theo chị họ tới nhà, năn nỉ anh tôi giữ lại liều cuối cùng cho bà. Em họ à, ngày trước khi em ốm, là chị đã hiến thận để em phẫu thuật thành công, nhớ không? Rồi em giúp lại chị đi. Được, lần này coi như tôi nhường chị. Nhưng lần sau thì không có đâu nhé. Anh tôi dựa vào số tiền bán thuốc lần này, tậu hẳn một chiếc siêu xe, ngày nào cũng tụ tập cùng đám bạn ăn chơi phung phí. Sau khi tiêu hết tiền, anh lại liên hệ với người ở thế giới cao cấp để giao dịch. Sau vài lần, anh tôi ngày càng gầy đi, sức khỏe cũng kém dần. Nhưng chưa kịp đi kiểm tra sức khỏe, điện thoại của anh đã bị gọi tới tấp. Vì rất nhiều khách hàng của anh tôi đều gặp phải tình trạng giống như mẹ tôi trước đây. Giờ phải làm sao đây? Nhiều khách hàng xảy ra vấn đề thế này rồi. Đừng lo, chỉ cần uống thuốc đều đặn, sẽ nhanh chóng hồi phục thôi. Tuy nhiên, lần này tôi cần mắt người để giao dịch. Nghe vậy, anh tôi thở phào nhẹ nhõm và định tiếp tục trò cũ. Đến ngày giao dịch, anh chọn một con mắt heo trông giống mắt người nhất, đặt cạnh chiếc nhẫn. Sau khi hệ thống quét xong, mắt heo biến mất. Nhưng ngay sau đó là tiếng hét thất thanh của anh tôi. Cuối cùng, xin nhắn thêm rằng, sắp Tết rồi, giữ gìn sức khỏe, nhớ đăng ký kênh nhé.